Vậy cuốn mới bắt cuốn gì? Vừa rồi quý vị đã thưởng thức những âm thanh của Linh Huynh. Sau đây thì xin anh em mình cúng máy về. Cái gì vậy cha? Mới bắt này cuốn máy về. Ghẹo nhỏ nữa. Thôi chào tất cả mọi người nè. Thì hôm nay anh em có buổi giao lưu 67 Ly. nay thì cũng có nhiều Ly. vàng rồi. Đây là vàng Ly. của Tân Linh nha. Đây vàng âm thanh bầu xô Thanh Phong. Này bầu xô Nguyễn An. Bên kia bầu xô Thanh Tươi với bầu xô Ly 1 2 5 67. Thử ra. Không ở đây là ai chỉnh lại. Ly 1 2. Má con ông bay vô. Làm cho cố vô. Đưa ra cái chuyện coi đi rồi ở đây tôi chỉnh. Hả? Đâu có. Nghe một cái một là tao biết phải chỉnh gì rồi, giờ tắt motor hết thú đụng nè. Đúng rồi, rõ ràng. Hết. Nay Zalo anh em ơi. Để quay có hình tủ máy cho anh em tham khảo ha. Tắt thẹt đó không? Đây, giờ mình lại quay có hình nhận lo cho mọi người xem tham khảo nha. Hiện nay giao lưu 1, 2, 3, 4, 5 vàng rồi. Vàng cuối cùng bên kia của Linh nha. Vàng kế bên của Thanh Phong. Vàng này của em Nguyễn An. Vàng này của Thanh Tươi. Vàng này của Khắc Diện nha. Ly 1 2 2 2 2 2 2 2 Ly Ba đi. Rồi hết rồi không? Hết có ngon trọng phải không? Ly 1 2 6 2 5 6 7. Mua to lên đâu? Ly Mua to đặng á. Ly 6 Tới 4 năm đầu ra chứ ta. Ê dây tới không hả? Chết bà dây không đầu. Ly 6 7 Ly. Đâu? 6 Ly 6 7 Ly. Ly 6 Ly 2. Vô giống vậy. Làm thành biết là mấy nít cười chứ. 1 2 6 7 không. Mấy đại không ngu như bò. Có mấy số tiếng hoài. Nay buổi chiều Ly anh em bầu xô 1 giao lưu 2 5 6 7 Ly 1 2 2 qua đây Thương ơi. Thương kêu ké kìa. Qua đây còn kịp rồi Thương ơi. Mới có ráp vàng thôi mà. Tôi thử cái trâu đi anh. Tôi thử cái tôi. Đề nghị 2 Ly 6 7 6 Đề nghị 2 một thằng âm thanh mà ảnh ngưng cho anh Tươi thử. Rồi ok. Nên Tươi thử cái là cuốn máy về đó. Chốt đi. Nghe nè. Anh Tươi chưa bật mới bật video lên mà đã có người hâm mộ nữa vậy. Rồi giờ mình xin kết thúc mọi người. Chúc có gì mình quay tiếp mọi người. Rồi thôi bye, chạy qua đây.